Sao nhiều thế? Gói này. Unknown caller. Chết rồi, chết rồi. Dặm to. To thế. Đạp đó, lấy cái chân đạp. Alo em à? Anh đang hỏi cái. Đợt vừa rồi là cái đứa em gái anh ấy, nó chơi bời, nó nợ nần nhiều quá. Thì bây giờ có mấy thằng xã hội đen này, mấy thằng này nó cứ đến thỉnh thoảng đến nhà anh nó quấy phá, có cách nào để ngăn chặn nó? Thì em làm dân xã hội em biết đúng không? Em biết bọn đấy không nhỉ? Anh không biết tên. Để anh hỏi em gái anh xem, anh bảo nó anh sẽ lo tiền rẻ nhưng mà đừng đến quấy phá, đừng đến nhà anh nhé. Thế mà đây manh động lắm. Giờ nó kia. Chắc phải đến để tìm cách trả tiền cho nó, để thế nguy hiểm lắm, không biết nó sẽ làm gì đến ngoài những việc. Man. Alo. Anh đang ở văn phòng. Rồi công trình chỗ cầu đấy. Giờ em đang đấy à? Thế này anh xuống nhé. Ok. Công trình ở đấy không biết thế nào chi nhiều tiền thế nhỉ? Xuống để xem này.
hết. Ồ hết. Nhiều. Hôm nay đúng là ngày kỷ niệm 1 năm mình với Hoa quen nhau, gặp nhau ấy. Được rồi, thì hôm nay mình phải làm cho Hoa một điều bất ngờ mới được. Mình phải tạo một cái điều gì bất ngờ cho Hoa. Không biết Hoa còn nhớ ngày này không nhỉ? Mình còn nhớ ngày này, ngày xưa lúc đấy mình quen Hoa đi, gặp Hoa đi. Chưa chắc gì Hoa lại nhớ đâu. Thôi rồi mình không bảo
để về mình sẽ hôm nay mình sẽ có một món quà bất ngờ tặng cho Hoa. Tranh thủ xuống chỗ công trình một tí xong là về với ba. Con ai mua quá thôi. Này làm mốt luôn rồi. Hả? Làm mốt luôn rồi. Làm độ làm một 4 tỷ. Có biết chị Hậu không? Hảo. Bay lại về làm phim thế hả? Đây cháu hay vừa đó à? Vâng. Mùa này là hết ra rồi là nó đang đi mua cái này bay. Vâng. Đâu đi mua đấy? Có là giấy Yên Dũng. Thế à? Vâng. Bà biết không? Bà biết giấy Yên Dũng không? Ủa, Ở xã Lào. cô đi mua nhiều không? Mua ít thôi. Cháu mua vừa vừa thôi. Ủa, thế. Tháng nữa là rộ chín nhiều lắm nhỉ? Cuối tháng. Ừ. Qua ta làm là thấy có cái đứa mua la nó đi vào trong này bữa. À thế á? Qua trong này thì bỏ con lấy vườn táo trong này. Vâng. Nó hỏi cắt cái chữa vặt cái chữa rồi ít lắm. Trong người táo bọn nó bọc rồi. Vâng. À, một năm một con lên đây cắt đấy. Ừ. Cũng nhà bác ở ngay đây này. Nhưng mà qua không nhớ tên thôi. Ở chỗ nào? Cũng cùng ngõ nhà ông. Ở bên trong này, ở ngõ đây á? Vâng. Ngõ đây. Ở đây nhà này nhà Lũy. Vâng. Qua không nhớ tên rồi, vườn bên dưới này này. Ừ, Nhiều lắm. À.
bánh hoa lan không ạ? Em ơi cho anh đặt một cái bánh nhé. Một cái bánh ghi là Tuấn, và Tuấn xong ở dưới có trái tim xong hoa nhé. Tuấn yêu hoa đấy. Với lại xong ở dưới có dòng chữ là kỷ niệm 1 năm quen nhau. Đúng. Với lại làm xong em làm cho anh một bó hoa nữa nhé. Rồi ok em. Chắc gần chiều chiều anh về anh qua anh lấy nhé. Rồi ok em. Chào em nhé. Thêm củ nữa.
ơi, con nhấc con này. Ừ. Nhấc con cái này. Hơi nặng. Không biết hai em sau để con gì. Đấy vâng. Được rồi. Đó. Được chưa? Vâng. Anh à, mới lên anh. Chương trình thi công ở đâu? Em bắt đang thi công gần xong rồi. Máy múc đang chắn nước với cái cột trong cổng vàng hết cái đó trong cột đấy. Chương trình làm cẩn thận nhé. Cái kết cấu bê tông nó thứ là phải cẩn thận. Thế nên cho anh em làm thì sắt thép các thứ thì để nó đủ trong nóng của cái buồn thời tiết nó nắng và anh em cứ làm rồi mưa bão thì nhiều quá thì người đủ bão nhiều. Bây giờ có bao nhiêu người làm có 100 người ấy. Em đang đẩy tiến độ lên. Cuối cùng tối mấy bản báo giá em vừa gửi cho với chị tám trên văn phòng. Anh em nó không gửi cho mình rồi. Đưa về sau chắc là bây giờ mình xong đây bắt đầu mình
Đấy được phép mấy. Diệp nữa này. Đây mà alo em à? Bây giờ em rảnh không? Anh gặp em tí được không? Vẫn ở quán cà phê 86 ấy nhé. Anh gặp anh hỏi xem cái chuyện cái đứa em gái anh mà. Để xem có phương án gì giải quyết không. Chứ giờ nó suốt ngày nó đến nhà anh nó quấy phá này. Rồi ok. Đợi anh đang đến gần đến nơi. Thế em nhé. Ô hay bữa sau đi bạn ơi. Chị đây
bị rụng. Thanh chanh nó vào trong nó ngon thì có con này để ở nhưng mà em làm này đầy chả dày ra này không có. Alo sếp ạ. Dạ vâng ạ. Em là xuống kiểm tra cái công trình ở dưới đấy, cái trạm bơm đập nước đấy là anh em đang triển khai rồi. Vâng, hai vế đang đổ được rồi. Bây giờ anh em đang ghép cốt pha để đổ tiếp cái mặt bằng ở dưới. Dạ vâng, mà có mấy kỹ sư và mấy kỹ thuật ở đấy. Dạ vâng, vâng. Vâng, cảm ơn sếp. Vâng, em đang cố gắng thúc giục anh em làm cho nó kịp tiến độ đấy. Dạ vâng, vâng. Vâng, vâng. Vâng, ok sếp. Đâu thế nhỉ? Nói cứ đúng thế, vợ cần là nói một sao không nó thằng hết rồi vợ nhà ba thằng mẹ gọi công an điều tra ra hết. điều tra ra chuyện Quan điểm của mình nếu mà Anh nghe đây. Em đi đâu rồi? người thấy 102. Đây anh trong một trong quán này nhé. Nó lấy của nó phải Thằng em vào đấy. Thì đến cho ủy ban hỗ trợ. đúng rồi Có 1/2. Thì mẹ cứ đem phá nó đi. làm bạn nào quên Cho nó quay và họ năng nhận và Tổ gì ăn? Xúc xích. Tôi cho anh Tuấn mua sao? Vân Tân.
Đây, chào anh nhé. Đây, Các bạn. anh đây gọi anh đây được gì? Rồi anh có tí việc nhờ anh đi trong điện thoại anh bảo em rồi. Giờ anh đang có tí việc muốn nhờ em. Tôi ra anh nè. Em uống nước rồi đi gọi. Anh đang có cái việc này này. Chương trình tình hình là anh với đứa em gái là vừa rồi nó chui bời, xong bây giờ nó nợ nần nhiều quá. Nó vay của đội dân xã hội. Thì em làm trong, em cũng quen biết của xã hội đấy thì em có biết cái đội đấy. Cái hôm mà anh gửi cho em cái thằng đấy thì em cũng biết rồi. Nó là thuộc đội khác không phải đội em. Nếu mà xử lý đội đấy thì em trong tay em, tầm tay của em thì em không động được đến bọn đấy. Chân xã hội em không động được. Anh giải quyết nào thì đấy. Bây giờ nó cứ thỉnh thoảng lại đến nhà xong quấy rối. Vâng, em biết rồi đấy. Thì em nó chắc em cũng biết nó biết em không? Nó biết em, đội đấy nó cũng gọi là hai phe đối đầu nhau nên với em nếu mà giải quyết rồi đấy thì sẽ đánh nhau to không phải đâu. Em thật anh Tuấn là hai phe đấy, hai phe của bọn em đang đối đầu nhau nên cũng không can thiệp được cái vụ này. Thì em chỉ biết nó thôi. Có gì để em gọi điện cho nó để em xem nó nói bảo sao nhé. Thì em có thể giúp điện hỏi anh không? Để em dùng điện thoại. Cứ bảo để cho anh thư thời gian nữa xong được không? Không nghe máy à? Alo, Thanh phải Thanh nhỉ? Đây. Tôi là người bạn anh Tuấn mà. Hôm mà bạn có phải bạn đến đòi tiền con Điệp không nhỉ? Đúng đấy, cái Điệp đấy nó nợ tiền vào theo nhiều lắm, có vấn đề gì đấy? Thì ông thu xếp để cho nó thư vài hôm, vài bữa để cho nó giả cho bạn được không? Không được, từ chỗ cái con đấy nó nợ của tao lâu lắm, ông nợ tao đòi, tao đến tận nhà đòi nó còn đi chạy, không được đâu. Chỗ tôi với bạn quen biết nhưng mà cái vấn đề đấy nó nợ tôi thì tôi phải đòi chứ làm sao mà chưa được. Bạn để mà tôi bạn để cho nó vài tháng con giả bạn ra. Không được, cái con đấy bây giờ cái cả hôm nọ thì tôi em gặp thằng anh trai nó đánh cả bọn tôi mà. Con này nó chưa biết mặt tôi nhưng còn nó vẫn nhờn lắm, tôi phải xử lý nhá. Thế không được hả bạn? Bạn cái vấn đề đấy của bạn không thể cắt nhiều đâu, cái này để tôi xử lý, còn cái bọn đấy nó cứ nhờn thì tôi xử lý nhá. Tóm lại là anh em mình trong công việc quen biết thôi, nhưng mà cái vấn đề này bạn bảo tôi thì không được đâu nhá. Thôi. Thật anh? Không được. Không được anh. Số tiền nợ quá lớn, chắc lớn đúng không?
Cái gì đấy? Cứ muốn gọi là biết bí mật. Sao Em ạ? biết nhé. Sao hôm nay lại tặng em? Tức là về em biết nhé. Vâng, thế về sớm nhé, cho em đợi nhá. Rồi về em. Vâng. Anh tặng cái gì này? Hồi hộp quá. Không biết là gì, anh tặng mình quà. Ngày sinh nhật của mình qua rồi. Chắc anh muốn tạo bất ngờ cho mình đây. Không biết anh về chưa nhỉ? Mình nghĩ ra đây mình đặt thấy vậy. Giờ anh muốn sắp tới đấy, mình chọn ra bưng ra. Anh về. Bọn này nghe căng ghê. Anh thôi anh cứ từ từ giá này đi, có gì để em lo cho. Nói chung là nó không làm gì anh đâu, làm gì quá thì em sẽ điều người xuống em giúp anh luôn. Anh cứ yên tâm. Anh sợ nó làm ảnh hưởng công việc của anh, mà anh sợ nó anh xích mích cãi nhau, nó anh sợ nó trả thù anh. Anh không phải sợ, dù không anh không phải sợ nó trả thù anh không sợ, không phải lo cái đấy. Anh cũng không sợ lắm thì anh, bởi vì là anh có nợ tiền nó đâu. Em hát cũng giải quyết được, nói chung là nó không dám động đến anh đâu đấy. Rồi thế thì anh biết em không có gì thì em giúp anh. Ok anh. Bởi vì là anh sợ nó làm ảnh hưởng đến thứ nhất công việc của anh, thứ hai là em gái với lại người Hoa. Rồi em cưới anh. rồi em tay này mà tay này nhiều lần rồi em nhờ nó không được, nó được đâu, không được, nó không giúp gì cả, nó không nể mặt em này. Rồi Anh là anh của em, nó không phải nể mặt em. rồi thì anh cảm ơn nhé. Có gì anh cứ điện nha, có gì khó khăn thì điện nha. Rồi Anh thì thằng này nó có số má, nó manh động á, không phải là bình thường đâu. Nó nói nó làm rồi đó, nhưng mà em nghĩ là em nói cái chuyện đấy là nó không làm gì anh đâu. Thế anh cứ yên tâm. anh cảm ơn. Em hiểu mà. Rồi Đây nó manh động á, đơn ác chứ không phải bình thường đâu. đến sớm nó thấy nó xuống nó cũng buồn ngủ, nó dọa anh, nó bảo các thứ này mọi anh cũng đang sợ. Có gì anh uống nước nhá. Em có việc đi tí. Uống nước nhá. Thôi đâu, có việc đi nhá. Thế thì anh cảm ơn em nhé. Rồi nhá. Anh đưa yên tâm nhá. Rồi. Không nghĩ. Thế tưởng uống nước đi ra mà về rồi. Em về đây, em về uống việc. Chỗ đấy gần Em về đấy. Về. là toàn bộ dân là không nộp tiền nó thì những cái dân cũng nộp. Chỉ cần là đấy là một triệu rồi. Thằng này nghe ghê gớm ghê. Cùng dân xã hội với nhau mà nó không giúp nữa. Bởi vì là có một xào 4,5 chóc mà. Cũng buồn muộn. Bây giờ ai người ta đấu thầu. Quân Hoa về chưa nhỉ? Đi giảm sáng thôi. Nhưng mà vụ mùa nó ăn thế nào rồi cũng chiên.
Em phải kèm rồi cho làm nhưng bây giờ đòi gì nữa. Nó mất hết cái được độ một mẫu nó được 300 làm gì. Đọc rồi đây kiểu rưỡi mà không được cái nào mà ăn. Tiền đơn là giống mà công sức vài triệu Vài lại 2 lần chắc xả lại 2 lần ăn. Ok rồi. Cái ông đấy Về đấy. Muộn là Hoa mới về chưa nhỉ? Alo Hoa. Em đi làm về chưa? Đó chuẩn bị về à? Anh chưa, hôm nay đang lên chỗ công trình xa lắm. Chắc vì cũng phải muộn muộn đấy. Nhé. Rồi ok. Thì mới đi nghỉ ngơi, bác sĩ bảo nghỉ ngơi, không nghỉ ngơi cứ đi làm. Thế đi đến cẩn thận nhá. Sức khỏe vẫn chưa ổn định đâu á. Rồi ok em. Thì em nhé. Bác 200 đó. Thì bác cho hộ của cháu này. Ở đây đứng đây. Có chuyển sang rồi này. Cháu về đây. Anh ơi, anh về chưa? Anh đã chuẩn bị lên mấy chiếc ăn để về đấy. Em phải nấu, quên bảo em phải nấu nhiều đồ ăn lắm nhá anh. Để một chiếc ăn về anh ăn cùng. Vâng, em vừa thấy trong tủ có xúc xích nên em định làm cái đấy, tủ trứng với xúc xích. Lấy đâu cứ làm thế là rồi, anh phải mua thêm đồ ăn rồi, hôm nay ngày điện đi có món ăn ngon. Vâng, em đợi anh lâu quá, anh về sớm tí nhá. Rồi, anh đã chuẩn bị về đấy. Vâng.
quá mà đợi mình. Điều tắt thì mới nhanh. Thì tối quá. Ai kì? Ô đi gọi làm sao này? Phóng xe à? Xe ơi, không nổ nhá. Mà đi hỏng ấy thôi. Bục xăm rồi. Xe cạnh sao ấy? Xe đang đi lại tự nhiên hỏng anh ạ. Nổ ấy. Anh đi ô tô à? Anh cho gọi mà cho tôi đi, tôi đang có việc. Thế nó hỏng ấy, không thấy nó hỏng ấy à? Thế còn tôi giúp gì không anh ơi? Anh xem ở chỗ kia cho em cái này. Ê, xem đấy. Đây xem ở chỗ cần chú ấy cho em cái. Em sửa cho em chỗ này thế nào? Đây chỗ kia kìa, anh ngồi chỗ kia kìa. Chỗ cần chú ấy. Con lợn này. Thôi đi em ơi, đi thế thôi. Mẹ tao bảo mày đánh nhẹ nhá. Đi. Chết rồi. Tao bảo mày đánh nhẹ nhá. Cái thằng này Có đồng hồ mày em. ngu ấy. Thì nó làm sao rồi chứ đâu. Mày ngu lắm cơ. Mày ăn tao bảo mày đánh nhẹ. Thằng kia. Đi xe này. Thế rồi nó thế là sao ấy? Sao mũi thế nào? Mẹ à. Nó không tỏ thôi. Rồi. Mày ngu lắm cái gì. Thằng kia đi tìm xem cái gì. Sao phải làm sao? Xem có bao thế nào. Đây có bao đây. Mày ăn chúng mày ngu lắm cái gì. Đây cho vào em ơi, nhanh. Đây thằng này, vài cái bao này ra. Mày ăn cái loại ngu lắm cái gì. Cho nó vào bao nhanh giải quyết nhanh. Nhanh không nói đấy. Nhanh lên. Từ giờ vớt nó biết. Nhanh tay lên em ơi. Cho vào. Được rồi đấy. Thôi đi. Vớt rồi xuống am mày tìm xem có cái điện nào không nào. Nhanh. Mày ngu lắm rồi, xoay đèn nào. Tao biết đéo đâu được. Xoay cho sáng lên nào. Đó. 1 2 xem nào, xem có nổi không? Nó chim không? Rồi xem nào. Được đấy, ổn không em ơi? Tôi anh đưa đây anh. Thanh mày lên trên xe xem có cái gì không? Dạ. Thằng này xoay đây để anh để đôi giày đây nhé. Đưa đây. Nó chết rồi, nó chết. Anh ấy vào xe xem có gì không? Tìm xem có cái gì. Đi xe đúng xe đẹp đấy. Wow. Em ơi xem kỹ nhá. Cái gì? Xem có gì không? À, đây. Hả? Cái gì á? Có cái điện thoại. Lấy anh. Nhớ tắt máy đi em ơi. Tắt máy anh. Tắt máy đi. Tắt. Điếu ở đâu? Mẹ xe này xịn lắm. Đồng hồ đây anh còn đây rồi. À đây. Rồi cứ vớt xe đây à? Hả? Vớt xe đây chứ. Vớt xe đấy đi, em ơi đi nhanh. Đi không ai đến. Đi về anh. Đi về em ơi. Lên xe. Lên. Ra bán. Lấy tiền tiêu. Vớt xe đây à?